Hello, hôm nay chào mừng tất cả các bạn đã đến với kênh Trend Thảo Tâm nha. Và mình chính là Thảo Tâm nè. Thì video này Tâm sẽ review slime đến từ chị Slime Boji. Và Tâm mua của chị ấy tổng cộng là 4 hộp slime. Và giá slime của chị ấy rất là mềm luôn, mà slime lại còn chất lượng nữa. Ý da, không biết hiện tại chị này có phải là người đang giành vị trí là slimer bán slime rẻ nhất Việt Nam không nhỉ? Đầu tiên là slime con bò cười thì được đựng trong một cái hũ siêu bự luôn. Và khi mở ra thì Tâm ngửi được một cái mùi bánh kem sinh nhật hoặc là mùi sữa gì đó. Nói chung là cái mùi này nó béo béo rất là thơm luôn đó các bạn. Và khi mà Tâm đụng vào, Tâm không thể nào mà tin được luôn đó các bạn. Đó chính là cái chất này nó siêu đặc, cực kỳ là đặc luôn. Và khi kéo ra thì Tâm mới biết nó rất là dẻo và còn mềm nữa chứ các bạn. Đây là một chất basic đặc, dẻo mà còn mềm nữa. Đặc biệt là những cái phần mềm cực kỳ là thích luôn đó các bạn. Tâm rất là thích cái chất này luôn. Nếu như mà các bạn cũng thích những cái chất giống như thế này giống Tâm thì Tâm nghĩ là bạn nên mua thử slime ở bên chị Boji nha. Và Tâm thật không thể tin luôn các bạn, mặc dù Tâm mua với giá khá là hời nhưng mà lại được một cái slime chất lượng như này đây. Nếu như mà các bạn mà có xem video hồi xưa của Tâm ấy, lúc trước mà Tâm có đi sự kiện, Tâm đã từng mua slime của chị Slime Boji rồi, cho nên là Tâm mới tin tưởng mua nguyên một cái bưu phẩm này đến từ chị Slime Boji ấy. Khi chơi nhiều thì slime này sẽ phồng lên và bóc bong bóng rất là thích luôn. Và đặc biệt cái hũ này nó rất là bự nên là được rất là nhiều slime luôn ý. Và các bạn đừng quên follow Tâm ở trên Instagram là Trend_Thảo_Tâm nhé, để có thể theo dõi được những cái video tiếp theo của Tâm, xem coi Tâm sẽ làm về những gì nha. Lúc này Tâm chơi thì nó hơi rung lắc chút xíu, với lại Tâm lỡ cho cái cây rạc giả của Tâm nó rơi vào bên trong luôn. Tiếp theo đó chính là bestseller ở bên chị Bọ, hình như có tên là Cotton Candy và được mix giữa hai màu, đó chính là màu hồng và màu xanh dương. Đúng hai màu mà Tâm thích luôn các bạn. Và khi trộn lại thì nó sẽ thành một cái màu tím nhạt giống như là tím pastel vậy. Tuy nhiên thì em có hơi bị chảy một chút xíu nên là Tâm phải cho dung dịch làm đông vào thì mới có thể chơi ok hơn. Và cái slime này thì cũng có một cái mùi rất là thơm luôn. Hầu như slime nào ở bên chị Boji thì Tâm thấy nó cũng rất là thơm hết trơn ý. Và slime này thì vẫn còn rơi một vài hạt xốp ra ngoài. Và nó không có được kiểu như là không có được quá giòn ấy. Cho nên là khi chơi thì Tâm nghĩ là cái này thì sẽ nghiêng về phần massage tay cho tụi mình nhiều hơn là về cái phần giòn. Và đây là lần đầu tiên mà Tâm chơi một cái slime có xốp mà siêu li ti mini luôn như này á các bạn. Thật sự cảm giác nó khá là khác mấy cái loại xốp bự. Tâm cũng không biết diễn tả thế nào nữa nhưng mà rất là thích tay nha mọi người. Có những bạn hỏi là Tâm có chơi TikTok không? Thì bây giờ Tâm trả lời là Tâm có nha. Tâm mới vừa lập một cái nick TikTok mới và Tâm sẽ làm về những cái món đồ ăn. Bạn nào mà thích thì mong là các bạn sẽ ủng hộ Tâm nhé. Tâm sẽ để cái link ở phía dưới phần mô tả nha. Slime tiếp theo là một chất cloud cream. Đây nó có cái label rất là cưng nè và được đựng trong một cái hộp red team như này nè. Đó, và em được mix giữa 1, 2, 3, chắc là tầm 3 màu. Và đố các bạn khi trộn lại nó thành màu gì, Tâm cũng đang rất là nôn nóng luôn, không biết khi trộn lại nó thành màu gì hết trơn ý. Nhưng mà khi mà đụng vào thì Tâm có cảm giác là wow, sao mà cái cloud cream này nó đặc dữ vậy nè. Và mặc dù Tâm biết là cloud cream thì tính chất của nó sẽ là đặc, nhưng mà cái cloud cream này thật sự rất là đặc luôn các bạn. Tâm kéo mà Tâm phải dùng lực khá là nhiều. Và em này cũng có một mùi thơm luôn nha.
Đây, và khi trộn lại thì nó ra một cái màu nhàn nhạt như thế này, giống như là màu da người vậy ấy. Kế tiếp là bạn slime có màu xanh rất là đẹp này nè. Đây, và chị ấy ghi đây là cái chất pudding. Khi mà giao đến Tâm thì nó cũng có hơi chảy ra, và Tâm đã fix nó lại, sau đó bắt đầu mới quay lên cho các bạn. Và Tâm thấy là cái chất này thì nó không có đặc bằng cái chất của em basic đầu tiên ấy, nhưng mà nói chung vẫn rất là đặc, dẻo và còn thơm nữa. Tâm nghĩ là chắc là cái phần mà dẻo ấy, đó chính là một cái điểm hết sức nổi bật, và cũng là một cái điểm cộng rất là bự dành cho shop chị Bọ luôn đó các bạn. Và slime này đó, các bạn có thấy không, nó rất là bóng luôn. Và Tâm cũng rất là yêu slime này luôn đó, thật sự chơi rất là thích luôn. Và Tâm thấy là shop chị này bán rẻ nè, mà còn chất lượng nữa, cho nên là bạn nào mà có ít chi phí ấy thì Tâm nghĩ là shop chị Bougie, chị Bọ là một lựa chọn không tồi đâu nha. Video của Tâm đến đây cũng đã kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn rất là nhiều tại vì đã xem đến đây của video nhé. Và các bạn có quên điều gì không? Các bạn nào đã quên bấm like cho Tâm chưa nhỉ? Hãy mau bấm vào nút like nhé. Và nếu như các bạn thích Tâm, đừng quên follow Tâm ở trên Instagram. Và Tâm đã dẫn thân qua bên TikTok luôn rồi nha. Bạn nào mà hứng thú thì mong là các bạn sẽ ủng hộ Tâm bên đấy luôn. Còn bây giờ thì bye bye và hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo nhé.